Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bì cuốn chai nha. Một món chai mà mình thấy ai cũng đều thích ăn, vừa dễ ăn nè, dù là mình ăn chay hay là ăn mặn gì, ăn cũng đều thích hợp luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Ở đây đầu tiên mình chuẩn bị khoai lang. Phần khoai lang này thì tùy các bạn. Ở đây thì mình dùng 3 loại luôn cho nó đủ 3 màu cho nó đẹp. Nửa ký khoai lang đã gọt vỏ. Bên đây một cái củ sắn vừa vừa thôi ha, mình cũng gọt hết phần vỏ luôn. Tàu hũ thì mình mua cái loại chiên sẵn 5 miếng. Còn bên đây là 3 muỗng canh thính gạo, có thể mua sẵn. Trước hết thì mình sẽ xắt cái củ sắn ra. Củ sắn thì không có cần phải xắt cho nó mỏng quá, mình xắt vừa vừa thôi vậy nè, để một chút nữa mình đem đi chiên. Tiếp theo là mình bào sợi cái khoai lang. Đây là khoai lang màu cam nè, đủ 3 màu luôn á. Mỗi một loại khoai thì nó có tinh bột khác nhau ha, mình trộn đều lại luôn. Chút nữa mình chiên lên, nó ngọt ngon và thơm nữa. Đây, mình bào xong rồi nè, nhìn đẹp quá ha, 3 màu trộn lẫn với nhau á. Rồi, để bên đi ha, cho nó khô ráo. Các bạn đừng có cho nó ướt nước nha, cho nó ướt nước một chút nữa mình chiên nó lâu vàng lắm á. Chiên tàu hũ trước ha. Tàu hũ này mua đã chiên sẵn rồi, nhưng mà mình phải chiên lại cho nó giòn ở bên ngoài cũng là cho nó chín thêm. Người ta chiên thì chỉ là chiên sơ thôi à. Còn nếu các bạn mua tàu hũ trắng về mình chiên cũng được nữa. Tiếp theo là thả cái phần củ sắn vô mình chiên luôn. Chiên cho củ sắn nó vàng hai mặt cũng như là nó chín ở bên trong. Thì mình chiên lửa vừa thôi ha, để thôi nó bị khét á. Rồi các bạn cứ để yên mình chiên cho nó vàng rồi mình trở bề. Chiên được hồi thì củ sắn nó vàng đều hai mặt vậy nè. Cho nó vàng đều, nó chín hai mặt. Chín đều rồi thì các bạn vớt nó lên nha. Phải mình để lửa nhỏ vừa vậy nè, nó mới chín kịp ở bên trong. Không thôi là nó chín áp ở bên ngoài mà ở trong củ sắn nó chưa kịp chín thì nó cũng không ngon. Vớt lên hết là để cho nó ráo dầu. Tiếp theo mình thả khoai lang vô chiên. Khoai lang thì các bạn thả vô từ từ thôi ha. Mình chiên chút bắt đầu nó vàng nó chín vậy nè. Lúc này thì nó giòn rụm luôn. Mà nó tụ thành những cái cục nhỏ nhỏ vậy nè. Rồi cũng vớt nó lên rồi để cho nó ráo dầu. Khoai lang chiên lên nó thơm lắm. Thả vô tiếp. Nửa ký này là mình chia ra làm 4 phần để chiên á. Chiên từ từ vậy nè nó mới chín đều. Phần khoai đã chiên xong hết rồi, các bạn cho hết vô trong cái thau lớn. Giòn rụm luôn á. Củ sắn thì đợi cho nó nguội bớt, các bạn sẽ xắt sợi nhỏ nhỏ. Xắt cho nó đều á, để chút nữa mình trộn chung với khoai lang á. Nó sẽ đều và nó ngon hơn. Tàu hũ mình cũng xắt sợi ra nhỏ nhỏ luôn nha. Chiên nó vàng đều vậy nè, nhìn nó ngon quá. Chấm với tương ớt cũng hấp dẫn nữa. Sắc xong rồi để vô thau luôn. Mình sẽ bóp sơ cái phần khoai lang này ha. Nó giòn các bạn bóp sơ nó cho nó nhỏ ra. Tại vì hồi nãy lúc mình chiên nó bị đóng lại thành cục Mình bóp nó ra vậy nè. Cho nó đều, một chút nữa mình trộn đều hơn. Củ sắn nó cũng ngọt nè, mà khoai lang nó cũng ngọt nè, và nó giòn rụm nữa. Cái độ ngọt tự nhiên thì mình làm nó sẽ ngon. Thêm tàu hũ vô nữa. Mình làm cái món bì này, đây là cái cách làm truyền thống hồi xưa giờ luôn á. Mình thêm vào trong này muỗng canh đường. Rồi thính gạo mình rang lên thì mình cho vào. Thích thơm nhiều thì cho 3 muỗng canh. Còn các bạn không có thích nhiều thì mình dùng 2 muỗng cũng được. Hoặc là thay bằng cái đậu phộng rang rồi cái mình đập cho nó dập dập trộn vào cũng ngon nữa nha. Tùy theo sở thích của từng người. Riêng mình thì mình thấy cái cách làm truyền thống là làm với thính thì nó ngon nhất. Trộn cho thật là đều rồi mình để đây cho nó thấm gia vị. Bây giờ mình đi pha phần nước mắm chai. Mình có là 2 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê nước tương đậm. Thêm nước nóng cho nó tan đường nha.
Rồi chanh hay là tắc hay là giấm thì mình cho vào tùy thích. Khuấy đều lên cho phần đường này nó tan để có được cái chén nước mắm chai. Cuối cùng là cho ớt băm, thích ăn tỏi thì cho vào, còn không thích thì bỏ qua. Vậy là được chén nước chấm chai ngon rồi đó. Ăn cùng thì mình có là cải xà lách nè, rau thơm các loại. Rửa sạch xong rồi các bạn sẽ xắt ra nhỏ nhỏ nha. Thì mình xắt càng nhỏ mình trộn vào khi mà mình cuốn nó đều và nó ngon lắm. Các bạn đừng có để nguyên mình cuốn, nó không có ngon đâu. Để cuốn bì thì mình dùng đây là cái bánh tráng nè. Bánh tráng này là cái loại bánh tráng mặn vuông, làm bằng gạo thì các bạn tìm mua trong chợ nha, nói đây là bánh cuốn bì. Còn tìm không có cái này thì các bạn dùng cái loại bánh tráng gạo dẻo mà lạ cũng được nữa. Mình quét sơn lớp nước mỏng để cho cái bánh tráng nó dẻo, mình cuốn nó không có bị rách nè. Và cái bì của mình để cả ngày nó không bị khô nữa. Trước hết thì mình sẽ cho cải và rau lên ha. Và mình cuốn cho nó gọn gàng lại, xong rồi hãy cho cái phần nhân lên. Các bạn dàn cho nó đều ra. Rồi túm lại, mình dùng 2 miếng bánh tráng nhập lại cho nó dày để cuốn nó không có bị bể. Rồi cuộn lại, cuộn đến đâu thì có bánh tráng dư các bạn sẽ lắp nó lại đến đó nha. Làm vậy thì cái chiếc bì của mình nó gọn gàng, nhìn nó đẹp và nó đều hơn. Và nhớ cuộn cho nó chặt tay. Vậy là xong rồi nè. Các bạn làm lần lượt nha cho đến hết bì. Mình cuộn xong rồi nè, các bạn được bao nhiêu đây nè, rất là nhiều ha. Ăn cùng là mình có đồ chua củ cải nè, chấm cùng nước mắm cho nó ngon. Cuốn bì vừa ngon mà cầm lên nó mềm tay, nó không có bị khô cứng Rồi bây giờ mình sẽ xắt nó ra. Bì cuốn thì thường các bạn sẽ cuốn với bánh tráng mà nó lớn cuốn xong rồi cái mình ship nó lại, rồi bọc ở bên ngoài thêm một miếng bánh tráng nữa để khi mình cắt nó không có bị rời rớt. Rồi để mình để cả ngày bánh tráng nó không bị khô. Hoặc là không có quấn cái bánh tráng ở bên ngoài thì các bạn lấy cái bọc mình buộc nó lại ha, cho vào trong cái bọc, không có bị hư đâu, cũng không có hao. Ăn cùng thì mình có thêm chút xíu đồ chua thì ăn nó mới hấp dẫn. Chấm vào, rồi bây giờ mời các bạn cùng ăn nha. Ngon lắm dù là ăn chay hay là ăn mặn gì thì cái món này đều hấp dẫn luôn, ai cũng thích ăn. Mình chấm nguyên cuốn vậy nè, nó mới ngon. Rất là ngon, ăn một lần chắc 10 cuốn này luôn cho nó no bụng mà không có bao giờ bị ngán. Bì cuốn chay thì mình thấy ai cũng làm được và dễ dàng, vừa thanh đạm vừa ngon, bổ dưỡng nữa. Làm sẵn vậy nè, các bạn có thể ăn với bún bì hoặc là mình cất vào trong tủ lạnh luôn, khi nào ăn mình đem ra mình cuốn là ăn Thực hiện món chả chay này nha. Để làm chả lụa chay thì mình chuẩn bị đây là 300g hồ ki lá nha. Thì mình dùng cái loại hồ ki lá khô Nếu các bạn ăn nhiều hơn thì có thể tăng lên. Các bạn cũng có thể dùng cái loại hồ ki lá mà loại tươi cũng được nữa. Nó khô thì nó giòn lắm, các bạn chỉ cần mình xé nhẹ nhẹ thôi hoặc là mình bóp lại vậy nè, nó cũng rớt ra nữa, nó giòn Còn nếu mà dễ hơn các bạn cho ra mình phơi nắng 1 tiếng đồng hồ, rất là nhanh, nó giòn thì nó dễ. Và mình sẽ xé ra những cái miếng thật là nhỏ luôn và xé hết toàn bộ cái lá hồ ki này. Xong hết rồi thì mình chuẩn bị cái thau nước, mình cho vào đây 1 muỗng canh muối. Nước này khoảng 2 lít ha. Và các bạn sẽ cho lá hồ ki vô. Mình ngâm với nước muối vậy nè, để loại bỏ những cái chất dơ bụi bặm Với mình cho cái hồ ki của mình nó ngấm chút xíu gia vị nữa. Thì các bạn sẽ xé thật là nhỏ và mình cho vô hết luôn nha. Ngâm với nước để cho lá hồ ki nó nở ra. Nếu mà các bạn làm lá hồ ki tươi thì không cần cái bước ngâm nước này nha. Mình xé và mình cho vô trong nước hết. Xé ra thì nó cũng hút nước nhanh lắm các bạn. Mình ngâm cũng nhanh. Chỉ cần cho nó thấm đều nước hết thì cái lá này nó sẽ mềm lại Đó, mình mới để xuống mà thấy nó mềm rồi nè. Rồi mình sẽ để đây và mình ngâm khoảng chừng nửa tiếng thôi Quay trở lại cái thau hồ ki nè, mình ngâm nước được nửa tiếng đồng hồ rồi đó. Bây giờ các bạn thấy nó mềm ra rồi nè. Không có cần ngâm lâu đâu, mình chỉ cần ngâm cho nó mềm là được Rồi bây giờ thì mình sẽ vớt lên hết luôn, cho nó ráo cái nước muối này. Các bạn sẽ cho trở lại nước sạch mình rửa nha.
rửa cho nó sạch hết cái chất bụi bặm hồi nãy mà mình ngâm á, rồi cái mình vắt cho nó khô lại. Vắt vậy á thì nó cũng ra bớt cái phần nước muối hồi nãy nữa, nó chỉ còn đọng lại tí xíu thôi. Các bạn rửa sạch á thì nó bảo đảm hơn ha. Xong rồi mình cho vào cái gỗ nè, thì mình vắt cũng không có khô lắm đâu. Rồi mình cho vào trong chảo khoảng chừng 3 muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ cho hành tím vô, mình phi thơm. Cũng có nhiều người á, ăn chay thì không có dùng hành tỏi, nhưng đối với mình á, thì không có dùng thịt cá là được rồi. Còn gia vị á, thì mình phải cho vô để thơm hơn, xào cho nó săn thơm. Như vậy là được rồi nè. Mình sẽ cho hết toàn bộ cái hồ kỳ vô mình xào. Ở trong đồ chay á các bạn, không dùng tỏi nhưng mà hành á, thì mình phải dùng á, để cho nó thơm. Thì mình xào cho nó săn thơm thì mình sẽ nêm vào đây khoảng chừng 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê muối. Tiêu hạt á, thì các bạn có thể rang lên cho nó thơm ha, rồi tiêu xay nữa. Rồi trộn đều lên. Gia vị này thì mình thấy nó vừa ăn luôn. Xong rồi các bạn sẽ xóc đều lên nha, để cho nó ngấm gia vị. Lúc này gia vị nó ngấm rồi nè, mình sẽ cho vào đây một chút xíu nước, khoảng chừng nửa chén nước ha, để cho cái lá hồ kỳ này nó chín đó các bạn. Không thôi nó không chín, nó khô lắm. Đậy nắp lại. Thì mình đậy nắp khoảng 5 phút. Mở nắp ra thì các bạn đảo đều lên. Lúc này á, hơi nó lên nhiều nè, hồ kỳ mình thấy nó cũng mềm ra. Vậy là được rồi đó. Mình sẽ tắt bếp. Rồi mình sẽ chuẩn bị cái túi ni lông này nè, hoặc là các bạn quấn ở trong cái màng bọc hay là lá chuối. Nhưng mà mình thấy á, là đối với cái chả chai này làm bằng cái túi vậy nè là thông dụng nhất á. Bán ở ngoài chợ thì người ta cũng làm vậy nè. Mình cho vô và các bạn ép cho nó giã xuống ha. Dùng 2 chiếc đũa vậy nè, các bạn túm nó, mình kéo xuống vậy nè để cho nó giã. Càng giã thì càng ngon. Xong rồi mình sẽ quấn nó lại nè. Các bạn sẽ cố định nó bằng cái cọng dây ni lông. Mình buộc chặt lại, siết cái mối đầu ha, rồi cái mình quấn giống như là gói bánh tét vậy đó. Thấy vậy là dễ nhất luôn á. Cái cách này nè, các bạn buộc á, cái cọng dây nó được siết thì cái đòn chả của mình nó mới ngon. Và với cái lượng này thì mình chia ra làm 3 đòn, thì đòn chả của mình cũng lớn ha. Nếu mà bé thì chắc khoảng 30.000 á. Rồi xong rồi nè các bạn, mình đã làm xong hết 3 đòn chả lụa rồi đó. Nhìn những cái đòn thấy cưng ha, nó đều đặn, nó uống nu à. Rồi bước cuối cùng là mình sẽ đem hấp chả nha. Mình hấp cho nó chín á, thì chả nó sẽ nở ra, và khi để nguội nó dẻo lại. Cho vào trong sừng hấp. Các bạn thấy vậy chứ mình hấp ra một chút nó còn nở ra nữa đó. Rồi bây giờ thì mình sẽ hấp nha. Hấp cũng nhanh lắm, mình hấp nửa tiếng à. Sau nửa tiếng á, thì bây giờ chả nó chín rồi. Đây những cái đòn chả lụa của mình nè, nó nở ra thêm và nhìn nó cũng ngon hơn, hấp dẫn quá. Các bạn phải chờ cho nó nguội thiệt là nguội á, thì chả nó mới giã lại, ăn mới ngon nha. Còn mới hấp ra nó còn nóng á, nó chưa có giã đâu. Ở đây là mình để được 2 tiếng rồi đó. Bây giờ thì mình sẽ cắt ra cho các bạn cùng xem nha. Đây bên trong rất là ngon nè. Mình cắt chả mà mình thấy nó có cái độ dẻo á, và nó giã đòn chả thì chả nó mới thành công. Nó không có bị tơi rời ra. Còn nếu các bạn làm mà nó bị rời á, có nghĩa là chả chưa có chín, nó chưa có đủ độ nở á. Mình thấy cái cách làm của mình rất là nhanh, chỉ cần hấp nửa tiếng đồng hồ thôi à. Tại vì trong lúc xào á, mình có cho nước á, thì chả nó cũng chín rồi. Và nhanh gọn nữa, không có cần phải luộc gì hết trơn á. Chả rất là ngon luôn nè. Nó dẻ và nhìn thấy nó trắng nữa, hấp dẫn quá. Thì chả chay này rất là dễ ăn các bạn. Mình ăn không chơi, mình chấm muối tiêu cũng ngon nè. Hoặc là các bạn ăn với mì, hủ tiếu, rất là thấm luôn. Mình thấy gia vị mình nêm vậy là vừa miệng. Nếu các bạn nào mà thích mặn nhạt á, thì trong cái lúc mà xào á, thì mình sẽ nêm nếm nha. Xong rồi mình hả gói. Làm vậy á, thì vừa miệng mình hơn.
Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chả chai này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình, chia sẻ các video của mình nữa. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.